Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Tiệp Đoàn đi handmade. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn cách làm hoa từ túi nhựa. Nếu các bạn thấy video của mình hay, hãy tặng mình một like, chia sẻ cho mọi người cùng xem và nhấn đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Và bây giờ xin mời các bạn cùng xem quá trình